Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Bộ phim mới của Vương Tuấn Khải đã đóng máy rồi, vì vai diễn này mà cậu ấy ốm đi rất nhiều, hiện tại dinh dưỡng không đủ, tỷ lệ cơ thể cũng mất cân đối. Vương Tuấn Khải sẽ nghỉ ngơi một khoảng thời gian, tạm gác công việc lại, hồi phục lại cơ thể để chuẩn bị cho công việc kế tiếp. Tài nguyên phim ảnh của Vương Tuấn Khải trong năm nay khá ổn. Vì dù sao cậu ấy cũng có quốc dân độ, lại xuất thân là sinh viên chuyên ngành biểu diễn, cậu ấy vẫn đang bận rộn với bộ phim hợp tác cùng Mã Tư Thuần. Hiện giờ sự nghiệp Vương Tuấn Khải không có gì đáng lo ngại, tuy cậu ấy còn vài bộ vẫn chưa chiếu, cũng không đặt trọng tâm phát triển trên mảng âm nhạc nhưng nhân khí cậu ấy vẫn vô cùng cao. Lại còn trẻ nên không cần quá gấp gáp, Vương Tuấn Khải rất dễ ở chung, nếu như quen thuộc thì cậu sẽ thường xuyên nói đùa với đối phương. Có lúc sẽ sớm chuẩn bị quà tặng cho người khác, thỉnh thoảng cũng lén tạo nên một chút niềm vui bất ngờ nho nhỏ cho nhân viên công tác. Qua Tết Vương Tuấn Khải dành cho truyền thông ký giả rất xa xỉ, bạn nhỏ này thực rất khá hào phóng, quà tặng đều là những thương hiệu lớn. Lần này Huỳnh Dịch vội vàng muốn có được quan hệ hợp tác với Vương Tuấn Khải, hiện tại mặc dù cô tái xuất nhưng nhiệt độ chưa đủ ổn. Cần một lưu lượng kéo theo cho nên mới chuyển ánh mắt sang Vương Tuấn Khải, Hoa Thải Thiếu Niên, Vương Tuấn Khải sẽ làm khách mời ghi hình trận chung kết. Mặc dù từ khi ra mắt tới nay Dương Mịch không thiếu các tin tức trái chiều, nhưng cô ấy làm người không hề tệ, rất có nghĩa khí và đạo đức. Nói đến cách làm người của Dương Mịch không thể không nhắc tới vụ việc năm 2012, Chân Tử Đan và Triệu Văn Trắc đại chiến xé phiên, lúc đó cả ở Hồng Kông và nội địa đều chọn tim, xong rồi. Triệu Văn Trắc bị đoàn phim sa thải không lý do, Chân Tử Đan làm trùm trong đoàn phim, tùy tiện sửa thoại, tự mang biên kịch tiến tổ, lúc đóng với Ngô Kinh còn dùng gậy gỗ đánh gãy tay người ta. Thích Tiểu Long cũng bị quật cho ngất xỉu, lúc ấy toàn bộ Cảng Khuyên là đạo diễn hay minh tinh đều ủng hộ Chân Tử Đan, còn nội địa cũng không ai dám tùy tiện phán đoán kết cục. Dương Mịch là người đầu tiên công khai ủng hộ Triệu Văn Trắc, cho nên dưới ngòi bút truyền thông Hồng Kông từ đó trở đi lúc nào cô ấy cũng bị bôi xấu. Dương Mịch rất nhạy cảm với từ quyên tiền, bản thảo phỏng vấn cô ấy đều bị yêu cầu loại bỏ từ này. Nhắc nó với mục đích khen ngợi Dương Mịch cũng không được, gần đây một số ảnh trạng thái không tốt của Dương Mịch bị tuồn ra. Cô ấy hiện tại quản lý hình ảnh rất nghiêm ngặt, tuyệt đối không cho phép ảnh chưa chỉnh sửa lọt ra ngoài. Bởi vì nó sẽ ảnh hưởng xấu đến tài nguyên cô ấy đàm phán tiếp theo, đoàn đội đang khẩn cấp quan hệ xã hội, đem những hình ảnh đó xóa hết đi. Giá nhận đại ngôn của Châu Đông Vũ hiện đã tăng rất nhiều, dường như đã vượt Dương Mịch, hiện tại Dương Mịch rất lo lắng Châu Đông Vũ chặn mất tài nguyên. Hiện tại Triệu Lệ Dĩnh có quan hệ tốt với tổng biên tập L. Đây vốn là nhân mạch mảng thời trang của Dương Mịch nhưng bây giờ đã bị Triệu Lệ Dĩnh nắm bắt được, đãi ngộ của Dương Mịch ở tạp chí đã hạ xuống. Cô ấy không thể hẹn được số báo quan trọng nào trong năm, đoàn đội Dương Mịch đã tung ra không ít bản thảo chê dáng vẻ của Triệu Lệ Dĩnh quê mùa. Dương Mịch đang xem xét một bộ điện ảnh, ekip sản xuất đều rất tốt, bộ phim cô ấy hợp tác với Hứa Khải đại khái sẽ quay vào tháng 2, tháng 3 năm sau. Bộ phim cô ấy hợp tác cùng Bạch Vũ thì đang chờ sắp xếp lịch trình nhưng có lẽ sẽ hoàn thành trước Tết âm lịch, Dương Mịch rất coi trọng bộ này. Vẫn luôn chờ lịch quay bổ sung, cấp trên cũng nhìn trúng đề tài của bộ này, hiện có mấy đài truyền hình đang đàm phán hỏi mua rồi. Dương Mịch rất coi trọng bộ phim Cảm ơn bác sĩ, gần đây Tiểu Hoa 85 bị chế giễu kịch liệt. Cô ấy thường bị nói là chỉ diễn cổ trang nên muốn đóng mấy bộ phim truyền hình có thể được chiếu trên đài chủ lưu. Bây giờ bộ phim bác sĩ được khởi động lại, tất cả các bên đang cố gắng hết sức để giành suất lên song ương thị. Dương Mịch dựa vào Triệu Vi tiếp xúc được với không ít đạo diễn và nhà sản xuất. Sắp tới cô ấy sẽ tiếp xúc với đạo diễn lớn hướng tới đóng phim văn nghệ, Hộc Châu Phu Nhân, tranh thủ phát sóng vào mùa hè sang năm. Tiêu Chiến sẽ không diễn Khánh Dư Niên phần 2, có thể Vương Hữu Thạc sẽ thay thế Tiêu Chiến đóng vai Ngôn Băng Vân trong Khánh Dư Niên 2. Lý Thấm hot lên sau khi quay một bộ phim cổ trang có diễn xuất loại khá nhưng không có mệnh bạo. Cô ấy đã hợp tác với một vòng từ trung sinh có năng lực đến các tiểu sinh lưu lượng, tiểu sinh thực lực. Phim cô ấy đóng có đội ngũ chế tác đều không kém nhưng vẫn mãi lênh đênh không nóng không lạnh. Trước đó cô ấy quay một bộ phim cổ trang. Nam chính Vương Đại Lục khi đó đang hot nhưng phim bị ém tới giờ mới chiếu. Nam phụ Tiêu Chiến hiện tại rất hot nhưng lại có vấn đề quấn thân nên chẳng thể toàn lực tuyên truyền. Hiện tại cô ấy còn một bộ hiện đại nhưng chẳng biết khi nào mới được chiếu, con người thực sự đều có số mệnh. Tiêu Chiến sẽ tham gia Tinh Quang Đại Thưởng của Tencent và biểu diễn 2 bài hát, đêm hội song thập nhị cũng sẽ tham gia. Mặc dù bây giờ NT vẫn kêu gọi chống lại tài nguyên mà Tiêu Chiến tham gia, nhưng Tencent và Hồ Nam vẫn luôn ra sức bảo vệ cậu. Dương Tử cũng sẽ tham gia đêm hội song thập nhị, đến lúc đó Hồ Nam sẽ để cô và Tiêu Chiến cùng tuyên truyền giữ, xin chỉ giáo nhiều hơn.
Năm nay tỷ lệ xem đài của các đài truyền hình liên tục tạo ra kỷ lục thấp mới, mấy đài truyền hình lớn có tỷ lệ xem đài còn tệ hơn cả đài địa phương. KPI của Đài Xoài có thể hoàn thành hay không phải dựa vào nhân dân và dư sinh thu nhập quảng cáo cũng gửi gắm hy vọng vào hai bộ phim này để hồi máu. Hiện tại Tiêu Chiến đang ở Phúc Kiến quay Vương Bài, công việc tiếp theo của cậu ấy vẫn chủ yếu là diễn xuất. Nhưng cậu ấy phải đợi đến khi bộ phim cậu ấy đóng chính được phát hành thì anh ấy mới có thể tiếp cận với một kịch bản tốt hơn. Sau khi trở nên nổi tiếng, lúc đầu cậu ấy thực sự muốn vừa ca hát vừa diễn xuất nhưng vì biến cố mà đứt gánh giữa đường. Sau khi trailer Đấu La Đại Lục có trailer, rất nhiều fan hâm mộ đều chờ mong bộ phim lên sóng, nhưng tình hình trước mắt tương đối khó khăn, nếu không thu xếp lên kỳ quý 1 sẽ phải chờ đến quý 4. Blogger Trương Tiểu Hàn, người sở hữu 20 triệu lượt theo dõi trên mạng xã hội Weibo đã tung ra một loạt ảnh manga của một đôi nam nữ nghệ sĩ nổi tiếng đang hẹn hò với nhiều gợi ý đính kèm. Rất nhiều cư dân mạng đoán rằng hai nghệ sĩ được nhắc đến trong tin đồn tình yêu này là hai người có sự phát triển tương đối tốt trong 2 năm vừa qua của showbiz Hoa ngữ Địch Lệ Nhiệt Ba và Hoàng Cảnh Du. Hôm qua, blogger Trương Tiểu Hàn đăng bài nói hôm nay sẽ tung dưa của sao nữ Lưu Lượng và sao nam dưới dạng hình minh họa. Sáng nay, blogger này đã giữ đúng lời hứa đăng hình, đồng thời tiết lộ đầu mối để netizen đoán danh tính của hai ngôi sao trong một nhóm ăn dưa nọ. Tiểu Hàn và Tiểu Yến phát hiện sao nam và sao nữ này vô cùng thân mật, sao nữ còn thường xuyên lén vào xe chuyên dụng của sao nam. Mỗi lần vào đều ở đó khoảng 3 tiếng mới ra. Đều trùng hợp là bộ phim Hạnh Phúc trong tầm tay do Hoàng Cảnh Du và Địch Lệ Nhiệt Ba đóng chính nhận được nhiều lời nhận xét tích cực từ phía người xem trong quá trình quay bộ phim truyền hình này. Hai nam nữ diễn viên thường xuyên ngồi cùng một chiếc xe và ở trong đó khoảng vài tiếng, do đó nhiều cư dân mạng nghi ngờ hai người hẹn hò trong xe. Không chỉ thế, hai người họ còn dùng chung người bảo vệ. Có netizen thông báo cho Tiểu Hàn rằng mình gặp được sao nam ở một nhà hàng nọ, nói Tiểu Hàn mau tới đó chụp. Tuy nhiên, Tiểu Hàn chỉ biết địa chỉ khách sạn của sao nữ, không biết chỗ của sao nam nên đành trông vào vận may mà đi chụp đến khách sạn của sao nữ. Tiểu Hàn vô cùng ngạc nhiên phát hiện sao nam và trợ lý của anh đi ra từ đó nên đã bám theo hai người. Sao nam và trợ lý cùng nhau đi ăn xong, hai người rời đi. Qua kính chiếu hậu, tài xế phát hiện Tiểu Hàn đang bám theo nên tìm cách đánh lạc hướng và cắt đuôi, vì phải đợi đèn đỏ nên Tiểu Hàn đã bị mất dấu. Tiểu Hàn quay về khách sạn của sao nữ thì phát hiện xe của sao nam đã ở đó. Đêm hôm ấy, sao nữ không quay về dù mỗi ngày trước đó cô ấy đều về đây nghỉ ngơi. Dù xe của sao nam ở tầng hầm của khách sạn 4 ngày nhưng không thấy người xuất hiện ở đó nữa. Tiểu Hàn còn tiết lộ sao nam và sao nữ này có chung một nhân viên công tác. Điều đáng nói, netizen còn tìm lại bằng chứng cho thấy một nhân viên thuộc đoàn làm phim Hạnh Phúc trong tầm tay từng lên mạng khẳng định rằng cả hai từng quyết định hẹn hò vào cuối năm ngoái, tức năm 2019. Hoàng Cảnh Du và Địch Lệ Nhiệt Ba đều có chung một nhân viên bảo an, rất khớp với thông tin blogger đưa lên. Tin đồn vẫn mãi lan truyền nhưng phía Hoàng Cảnh Du luôn giữ im lặng. Về phần Địch Lệ Nhiệt Ba, dù không lên tiếng nhưng nhiều lần bóng gió rằng bản thân cô vẫn đang còn độc thân.